Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức tàu hũ lá dứa với cách làm rất là đơn giản, đồng thời mình không cần phải dùng thạch cao hay là đường nho gì hết, không có gelatin luôn, mình chỉ cần rau câu dẻo thôi. Và cái cách làm này làm cho tàu hũ khi mà mình ăn mềm tan trong miệng, rất là thơm, lại nhanh nữa. Món tàu hũ này mình ăn như là tráng miệng hoặc là khi có tiệc thì hợp lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món tàu hũ lá dứa với Diễm nha. Đầu tiên thì mình đi chuẩn bị lá dứa trước. Lá dứa thì mình rửa cho sạch, sau đó mình sẽ cắt lá dứa nhỏ. Thì cái công thức này đó mình sẽ cần là 50g nước lá dứa. Thì mình có thể xay 2 cái lá dứa hoặc 3 cái lá dứa tùy lá dứa to hay nhỏ. Và mình cho nước lạnh vào khoảng 70 cho tới 100ml và mình xay nhuyễn. Xay xong rồi thì mình vắt ráo. Mình có thể xay sẵn nước lá dứa này mình cất trong tủ lạnh cũng được, nhưng mà Diễm thích cái mùi cho nó tươi ngon vì vậy khi nào làm thì Diễm mới xay. Đó, mình vắt ráo, mình bỏ cái xác đi là mình sẽ thu được cái nước lá dứa tươi, cái màu đẹp. Để làm đông cái tàu hũ này thì như Diễm nói ở đầu video mình cần rau câu dẻo nha. Và rau câu dẻo thì Diễm dùng hiệu này. Diễm có thử làm 2g rau câu dẻo và 1g với công thức này, thì tí xíu nữa cuối video Diễm sẽ quay cho mình xem cái kết cấu của cái tàu hũ để mình có thể dễ dàng lựa chọn theo khẩu vị. Mình cân ra đây là 30g đường cát và mình cho rau câu dẻo vào và mình trộn đều lên. Làm như vậy để khi mà mình cho rau câu vào trong nước đó, rau câu nó sẽ dễ tan hơn, nó không có bị đóng cục lại. Trộn xong rồi thì mình để sang một bên. Diễm giới thiệu thêm một cái nguyên liệu làm cho cái tàu hũ này nó béo, nó ngon hơn. Thì ở đây Diễm có 50g cốt dừa đặc có đường. Thay vì sữa đặc có đường thì mình sử dụng cái cốt dừa đặc có đường này. Cái này mình vô tiệm Việt ở Na Uy mình mua là có. Còn nếu mà mình không tìm được thì mình cứ thay bằng sữa đặc có đường thôi. Còn nếu mà không thích sữa đặc có đường nữa mình cũng có thể bỏ qua, nhưng mà mình cần thêm đường làm cho cái vị tàu hũ nó sẽ ngon hơn. Tàu hũ nó thơm và nó béo, không quá béo mình ăn không có bị ngán, và ai thích nước cốt dừa thì sẽ rất là thích cái vị này. Công thức hôm nay thì mình cần 500g sữa đậu nành. Sữa đậu nành thì Diễm mua sữa làm sẵn cho nó tiện, và cái hộp sữa này là hộp sữa giống như là nguyên chất, nó không có đường nha. Mình muốn tự làm sữa đậu nành cũng được, thì cách làm Diễm đã chia sẻ trong video tàu hũ truyền thống rồi. Và thêm một nguyên liệu mình cần cho vào đó chính là bột năng, ít thôi, 5g, nhưng mà sẽ giúp cho tàu hũ nó ít bị ra nước hơn. Đồng thời nó sẽ có cái độ dai thiệt là nhẹ nhưng mà vẫn tan trong miệng khi mà mình ăn. Và bột năng này thì mình cho chung với lại sữa đậu nành rồi mình khuấy ra cho đều nha. Sau khi khuấy xong rồi, để sang một bên. Bây giờ mình đi nấu ha. Cái công thức này thì mình làm rất là nhanh. Lấy một cái nồi nè, và Diễm cho vào đây 200g nước. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình nấu cho nó sôi. Mình để cái lửa lớn nha. Khi mà mình thấy nước chuẩn bị sôi thì mình lấy cái đồ khuấy này mình khuấy theo một chiều. Và nước sôi bùng lên thì mình cho rau câu vào liền. Vừa cho mình vừa khuấy như vậy thì rau câu nó sẽ không có bị vón cục trở lại. Sau đó mình hạ liền xuống lửa trung bình. Mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ và mình thấy rau câu nó tan hoàn toàn. Thì mình hạ xuống lửa nhỏ và mình nấu cái rau câu ở cái lửa nhỏ này trong vòng 5 phút. Diễm lưu ý là lửa nhỏ, tại vì nếu mà mình để lửa lớn sôi bùng lên thì rau câu rất là nhanh cạn. Đơn giản hơn thì mình có thể cho rau câu trực tiếp vào trong sữa mình nấu, nhưng mà Diễm muốn nấu riêng như vậy để mình thấy rau câu nó đã tan hoàn toàn. Tránh tình trạng là tàu hũ nó không đặc, hoặc là khi mà mình ăn mình sẽ thấy những cái lợn cợn rau câu chưa có tan. Rau câu nấu được 5 phút trên bếp thì Diễm sẽ khuấy sữa đậu nành lên lại cho đều, tại vì bột năng nó dễ lắng bên dưới đó. Và mình tăng bếp lên lửa trung bình ha, mình khuấy đều và mình cho sữa đậu nành vào trong cái hỗn hợp rau câu. Khi mà mình cho vào, nếu mà cái rau câu nó hơi nguội đó thì cái hỗn hợp này nó sẽ đặc lại tí xíu, nhưng mà không sao hết. Lúc đó thì mình tăng cái lửa lớn lên, mình nấu làm sao cho cái rau câu nó tan ra là được. Đó, mình thấy nó hơi đặc như vậy nè. Thì Diễm tăng cái lửa lớn lên và Diễm khuấy đều nha. Lưu ý mình phải khuấy đều, tránh trường hợp là nó bị cháy ở bên dưới, tại sữa đậu nành nó rất là dễ cháy, đồng thời có thêm bột năng nữa đó. Đó, mình khuấy là mình thấy cái sữa nó nóng đủ thì rau câu nó sẽ tan ra như vậy. Lúc này thì mình lấy cái nước cốt dừa đặc có đường đó, mình cho vào 50g. Và mình đừng dùng cái đồ khuấy nữa nha, mình dùng cái đồ quết bột đó, mình khuấy thì ít bị bọt hơn.
Đó, mình khuấy cho cái nước cốt dừa đặc có đường thì nó tan. Lúc này Diễm giữ lửa trung bình á. Và mình cho 50g nước lá dứa vào. Cho nước lá dứa vào á, thì mình bật cái lửa lớn, mình khuấy đều và mình đợi cho cái hỗn hợp rau câu này nó vừa sôi nhẹ lên là mình nhắc khỏi bếp liền. Nếu mà mình để sôi lâu quá thì sẽ làm mất màu của lá dứa, mất cái mùi thơm, đồng thời mất đi cái vị béo của sữa và nước cốt dừa. Đó, như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp. Và Diễm đổ cái hỗn hợp sữa ra cái đồ đông như vậy cũng giúp cho những cái bọt khí nó bể đi. Thì khi mà mình đổ vào trong hũ hoặc trong khuôn nó sẽ mịn, nó đẹp hơn. Và hôm nay Diễm dùng 6 cái ly nhỏ này, nó có cái dung tích là 160ml nha. Với công thức này thì mình đổ được 6 ly. Sau khi đổ vào ly xong thì mình không có nên đậy ha, đậy nó sẽ bị động hơi. Mình cứ để như vậy cho rau câu nó đông. Cái này rất là nhanh, chừng 1 tiếng là rau câu nó đông. Và nếu mà thích ăn lạnh thì mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh. Bây giờ mình đi làm nước cốt dừa để mình ăn chung với lại tàu hũ. Thì Diễm dùng một cái lon cốt dừa này nó nhỏ nha, 165ml và mình xài hết luôn. Bên đây lạnh cho nên nước cốt dừa nó sẽ đặc lại như vậy. Và để tạo cái vị béo ngọt đó thì Diễm có thêm 50g cốt dừa đặc có đường. Còn nếu mình không có thì mình thay bằng 50g sữa đặc có đường cũng được. Và 1/5 muỗng cà phê muối giúp cho cái nước cốt dừa này cái vị nó béo, nó đậm đà hơn. Mình không cho bột hay cho thêm đường nha. Mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái hỗn hợp này nó vừa sôi nhẹ là mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã có cái nước cốt dừa vừa béo vừa thơm và rất là ngon. Ăn kèm với tàu hũ này hợp lắm luôn. Và thêm một nguyên liệu Diễm muốn kèm vào, đó chính là cái bột bán kim này. Mình cần 30g nha. Diễm thấy mình cho bột bán kim ăn kèm với lại tàu hũ nó có cái độ dai dai nhẹ, tàu hũ thì mềm hợp lắm. Cái này là Diễm dùng hiệu của Thái Lan, rất là mềm cho nên mình không có cần ngâm trước. Mình bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nè và mình cho vào 500ml nước. Mình để lửa lớn cho nước sôi. Khi mà nước sôi thì mình cho bột bán kim vào, mình luộc. Có 2 cách ha. Nếu mà mình muốn dễ dàng thì mình sẽ cho bột bán kim vào. Mình để cho bột bán kim sôi khoảng 1 phút ở lửa trung bình thì mình nhắc khỏi bếp. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại và mình đợi 20 phút. Thì cái này mình không cần phải nấu lâu trên bếp. Nhưng mà cái cách này thì Diễm thấy cái bột bán kim bên trong nó chưa có chín được kỹ. Để Diễm mở ra cho mình xem. Cái này là Diễm nấu 1 phút, sau đó Diễm ngâm nó thêm 20 phút nè. Đó, như mình thấy đây, khi mà mình ăn thì mình sẽ thấy cái độ giòn hơn. Nhưng mà nếu mà mình cất lâu trong tủ lạnh nó dễ bị cứng đó. Mình đổ ra thì mình không cần phải xả lại nước lạnh nha. Mình cho vào cái chén và mình trộn vào đây 30g đường nâu. Như vậy giúp cho bột bán kim nó có cái vị ngọt, đồng thời cái màu nó vàng cũng đẹp hơn. Trộn đều và mình để bột bán kim nghỉ 30 phút là mình có thể ăn được. Trong khi ở đây thì Diễm giữ bột bán kim trên bếp và Diễm nấu 15 phút ở cái lửa nhỏ, thỉnh thoảng mình tới mình trộn đều ha. Thì sau 15 phút thì mình thấy bột bán kim nó đã trong như vậy là nó đã chín. Thì mình đổ ra một cái rây. Và nếu mà mình nấu như vậy khi đổ ra đây thì mình xả lại nước lạnh nha, cho cái bột bán kim nó ráo hơn, nó không có bị nhớt. Xả xong nước lạnh thì mình để nó ráo chút, mình cũng cho ra cái chén và mình cho vào 30g đường nâu. Và như mình thấy đây, cái bột bán kim nó trong vắt luôn. Và khi mình ăn thì nó có độ dai nhưng mà nó mềm hơn. Mình cất tủ lạnh thì nó ngon hơn là cái cách mà mình ngâm. Đây là 2 cái ly tàu hũ mà Diễm làm 2 cái công thức. Cái ly này là Diễm dùng 2g bột rau câu dẻo thì mình thấy nó sẽ chắc hơn. Trong khi cái ly này thì Diễm dùng 1g bột rau câu dẻo. Để Diễm lắc lên cho mình xem. Rõ ràng mình thấy nó mềm hơn nha. Cái này lúc mà mình dùng muỗng mình múc và mình ăn thì mình sẽ cảm nhận được rõ ràng hơn. Nếu mà 2g bột rau câu khi mình sắn muỗng xuống mình thấy nó hơi chắc, hơi cứng. Và lúc mà mình ăn mình sẽ thấy là nó tan trong miệng nhưng mà nó vẫn có một cái độ dai. Nhất là nếu mà mình giữ lạnh thì Diễm thấy nó lại dai hơn. Trong khi cái công thức mà 1g bột rau câu dẻo mình sắn xuống là mình thấy rất là dễ dàng để múc. Mềm lắm. Và khi mà mình cho vào miệng là mình thấy nó tan luôn ra. Diễm thấy ngon hơn là mình dùng gelatin. Tại vì gelatin nhiều khi ăn có cảm giác hơi bột.
Trong khi cái công thức mà dùng cái rau câu dẻo này, mình dùng đúng cái lượng rau câu á, thì ăn nó tan, ngon như là tàu hũ á, mà mình làm theo cách truyền thống vậy đó. Khi ăn á, thì mình chia đều nước cốt dừa cho 6 ly ha. Cái công thức nước cốt dừa này là vừa đủ cho công thức tàu hũ luôn. Và bột bán kim cũng vậy nữa. Nếu cho Diễm chọn á, thì Diễm chọn công thức 1 gram bột rau câu dẻo, tại vì Diễm thích cái kiểu mềm tan trong miệng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm tàu hũ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.